Đầu tiên chúng ta sẽ và tải cái Microbit ở trên App Store. Ok. Ok. Chia sáp vào nè, Microbit. Ok. Tải cái này vào, tải cái Microbit đây. Đó. Nhấn nút mở. Chúng ta sẽ kết nối vào Bluetooth với nó bằng cách là True, nhấn vào True Microbit. Nhấn vào chữ Pair a New Microbit. Rồi. Bây giờ người ta sẽ xuất hiện lại, đó chính là chúng ta hãy nhấn nút hai nút AB và giữ nút Reset. Nhấn giữ hai nút AB và nhấn nút Reset. Rồi, đây là chữ Bluetooth này. Đây. Mình sẽ ký hiệu, nó sẽ ra ký hiệu này, mình sẽ vẽ là ký hiệu này. Ký hiệu tương tự, giống y hai cái hình ký hiệu này giống nhau. Được chưa? Tiếp tục mà nhấn nút Next và nhấn nút A. Người ta yêu cầu mà nhấn nút A, nhấn nút A, nhấn Next. Đang kết nối. Như thế này được gọi là kết nối Bluetooth thành công. Ok. Rồi, xong.